Xin chào cô bác, anh chị và các bạn đang xem kênh Đặng Cường, người ngoại thành. Hôm nay, Cường xin mời mọi người trở về với một biểu tượng quá đổi quen thuộc của Sài Gòn, nơi mà gần như ai lớn lên ở đất này cũng từng ghé qua ít nhất một lần. Đó chính là chợ Bến Thành, trái tim buôn bán của đô thành Sài Gòn xưa. Ngày nay, nhắc đến Sài Gòn là nhắc đến chợ Bến Thành, nhưng ít ai biết rằng ngôi chợ này đã có mặt hơn 100 năm và lịch sử của nó bắt đầu từ tận đầu thế kỷ 19. Ngày xưa, trước khi có mái ngói vững vàng như bây giờ, khu vực này chỉ là một cái bến sông nằm cạnh cửa thành Bát Quái, tức Bến Thành. Thuyền buôn, ghe chợ từ miền Tây, miền Đông, rồi cả người Hoa, người Khmer cứ cập bến, trao đổi hàng hóa. Từ đó, cái tên Bến Thành ra đời, rồi dần dần trở thành địa điểm họp chợ sầm uất. Đến thời Pháp thuộc, khoảng những năm 1860, người Pháp cho dựng nên ngôi chợ Bến Thành cũ bằng gỗ, lợp lá. Nhưng do quá đông người buôn kẻ bán, lại sát bờ kênh nên chợ mau xuống cấp. Đến năm 1870, chợ bị cháy lớn. Sau đó, Pháp phải tu sửa nhưng vẫn không đảm bảo an toàn. Mãi đến năm 1912 đến 1914, chính quyền Pháp mới quyết định xây dựng chợ Bến Thành mới. Tại vị trí như ta thấy ngày nay, ngay trung tâm Sài Gòn, bốn mặt thông ra bốn con đường lớn: Trần Hưng Đạo, Phan Bội Châu, Phan Chu Trinh và Lê Thánh Tôn. Cũng trong giai đoạn này, ngọn tháp đồng hồ bốn mặt, biểu tượng nổi tiếng nhất, được dựng lên. Đến bây giờ, nhắc đến Sài Gòn là người ta nhớ ngay cái tháp đồng hồ này như một nhân chứng lịch sử đứng trọn thế kỷ. Ngày xưa, chợ Bến Thành đông vui lắm. Buổi sáng, người ta chạy xe, đạp xe đến mua thịt cá, rau củ, mùi cá khô, mắm ruốc, hương cà phê rang, hòa lại thành một cái mùi Sài Gòn rất riêng. Buổi trưa, dân buôn ngồi ăn bún riêu, hủ tiếu ngay trong lòng chợ, tô nhỏ mà ngon muốn xỉu. Buổi chiều, từng gian hàng mở đèn vàng, vô cái chợ như bước vào thế giới đầy sắc màu, vải vóc, áo dài, nón lá, nữ trang, đồ sơn mài, toàn những thứ gắn bó với đời sống người miền Nam. Trước 1975, chợ Bến Thành không chỉ là nơi bán mua mà còn là điểm hẹn văn hóa của người Sài Gòn. Ai từ tỉnh lên cũng ghé chợ mua một món làm kỷ niệm. Ai đi xa cũng mua chút khô cá, ít mứt gừng đem tặng. Còn thanh niên Sài Gòn thì quen nhau, gặp nhau, hẹn nhau ngay trước tháp đồng hồ như một thói quen không cần nói thành lời. Chợ Bến Thành cũng là nơi chứng kiến bao biến động. Đi qua chiến tranh, đi qua bao đổi thay của đô thị, vậy mà cái chợ ấy vẫn đứng đó, giữ nét cũ, giữ cái hồn của đất Sài Gòn. Nhiều người lớn tuổi mỗi khi nhìn lại đều nói, ngày đó, chợ Bến Thành là trái tim của Sài Gòn, còn Sài Gòn là trái tim của miền Nam. Có lẽ vì vậy mà dù thành phố thay đổi từng ngày, người Sài Gòn vẫn thương chợ Bến Thành theo một cách rất lạ, vừa tự hào, vừa thân quen, vừa bùi ngùi khi nhớ về những gánh hàng rong, những tiếng trả giá, những buổi chiều vàng nắng đổ trên tháp đồng hồ. Ngày nay, chợ vẫn nhộn nhịp, nhưng với nhiều người, hình ảnh chợ Bến Thành của những năm trước 1975 vẫn là một miền ký ức đẹp, nơi lưu giữ những câu chuyện của ông bà, cha mẹ và cả một thời thanh xuân của biết bao thế hệ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn yêu những câu chuyện về Sài Gòn xưa, xin mời mình nhấn đăng ký kênh và bật cái chuông thông báo để cùng Cường khám phá thêm nhiều điều thú vị về miền Nam thổ cũ. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng Đặng Cường, người ngoại thành. Kính chúc quý vị luôn mạnh khỏe, bình an và thật nhiều niềm vui.